Gần đây, một giấc mơ kỳ lạ từng được chia sẻ từ nhiều năm trước bất ngờ thu hút sự quan tâm trở lại. Lý do là bởi trong nội dung giấc mơ ấy xuất hiện hình ảnh trùng hợp với một mốc thời gian cụ thể, ngày 5 tháng 7 năm 2025, cùng những chi tiết khiến nhiều người liên tưởng đến thảm họa thiên nhiên. Dù chưa có cơ sở khoa học nào xác nhận về khả năng xảy ra sự kiện này, nhưng việc thông tin lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội đã mở ra nhiều cuộc tranh luận. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nguồn gốc giấc mơ, đối chiếu với các dữ liệu thực tế và phân tích lý do vì sao chủ đề này đang được nhắc đến nhiều như vậy. 1. Từ giấc mơ thành cảnh báo. Vì sao thế giới đang chú ý đến Tatsuki? Có những điều tưởng như chỉ tồn tại trong trí tưởng tượng, nhưng rồi lại xuất hiện một cách kỳ lạ giữa đời thực, khiến cả thế giới phải đặt câu hỏi, liệu chúng ta đang bỏ qua những tín hiệu quan trọng chỉ vì định kiến khoa học? Tatsuki, một nữ họa sĩ truyện tranh không nổi tiếng, không chuyên về tâm linh hay khoa học viễn tưởng, đã bất ngờ trở thành tâm điểm chú ý toàn cầu. Khi những giấc mơ bà ghi lại bằng hình ảnh cách đây hàng chục năm dần dần trùng khớp với những biến cố khủng khiếp của nhân loại, không ai tin một người chuyên vẽ manga thiếu nữ lại có thể nhìn thấy trước cái chết của huyền thoại âm nhạc Freddie Mercury, vụ tai nạn của công nương Diana hay thảm họa kép động đất, sóng thần Nhật Bản năm 2011. Nhưng khi các bản vẽ cũ được đào lại, từng nét vẽ, từng biểu tượng, từng con số vô tình gợi nhớ một cách đáng sợ đến hiện thực, thì sự ngờ vực nhanh chóng chuyển thành tò mò, thậm chí là lo lắng thực sự. Không một lời tuyên bố đao to búa lớn, không khoác lên mình chiếc áo tiên tri, Tatsuki chỉ đơn giản ghi lại những gì mình thấy trong mơ, rồi im lặng, như thể bản thân cũng chưa hiểu được những gì đang diễn ra. Và rồi theo thời gian, cứ mỗi chu kỳ 5 năm, 10 năm hoặc 15 năm, một lời cảnh báo trong tranh lại ứng nghiệm, không theo cách vô chương, mà lặng lẽ đến lạnh người. Không ít người ban đầu cho rằng đó chỉ là trò chơi tâm lý, một dạng ngẫu nhiên mà chúng ta cố diễn giải thành điều huyền bí. Nhưng điều khiến giới quan sát không thể làm ngơ chính là sự nhất quán đáng sợ trong chu kỳ xuất hiện giấc mơ và mức độ chi tiết trong từng nét vẽ của Tatsuki. Những hình ảnh như ngập lụt quy mô lớn, sóng thần cuốn trôi thành phố, máy bay rơi giữa vùng biển, mặt đất đứt gãy đều xuất hiện trước khi thảm họa diễn ra nhiều năm. Có người nói rằng bà chỉ vẽ theo trí tưởng tượng, nhưng tưởng tượng nào lại khớp với thực tế đến từng góc độ như vậy? Nếu chỉ là ngẫu nhiên, tại sao những cảnh tượng đau thương ấy lại liên tiếp trở thành hiện thực trong vòng hơn 2 thập kỷ? Đó không còn là chuyện cảm tính hay mê tín, đó là dữ liệu, là chuỗi lặp, là dấu hiệu cho thấy chúng ta đang đứng trước một hệ thống tín hiệu mà mình chưa giải mã được. Và giờ đây, khi năm 2025 đang đến gần, một giấc mơ mới lại xuất hiện. Trong đó, Tatsuki ghi lại hình ảnh về một trận lụt bất thường, mặt biển nổi sóng, con người bỏ chạy trong hoảng loạn, cùng một đồng hồ lớn đang đếm ngược với thời gian in đậm con số 7, tượng trưng cho tháng 7. Không còn là ký ức xa xôi, hình ảnh lần này khiến nhiều người giật mình vì quá gần với hiện tại. Bức tranh không chỉ gây sốc bởi chủ đề thảm họa, mà còn vì cách nó gợi lên cảm giác như đang dự báo một sự kiện quy mô toàn cầu. Trên mạng xã hội, các cộng đồng đã bắt đầu phân tích từng chi tiết, từ biểu tượng mặt trăng, vết đất trong đất, cho đến các ký hiệu lạ trên bầu trời. Tất cả đều dường như đang cố nói điều gì đó về một biến động chưa từng có vào mùa hè năm nay. Có thể đó chỉ là tưởng tượng, nhưng liệu chúng ta có dám đánh cược tương lai bằng sự phớt lờ? Điều đặc biệt khiến giấc mơ của Tatsuki trở nên ám ảnh là chúng không đi kèm với lời giải thích. Bà không đưa ra phân tích, cũng không cố gắng thuyết phục ai tin mình. Chính sự im lặng ấy lại càng khiến công chúng phải tự đặt câu hỏi, nếu một người không có động cơ thu hút sự chú ý, không có nhu cầu nổi tiếng, không kiếm lợi từ các tiên đoán, thì vì sao bà lại ghi lại những điều như vậy suốt hàng chục năm qua? Đó có thể là tiềm thức, là sự nhạy cảm hiếm có, hay là một dạng kết nối chưa từng được khoa học thừa nhận. Thế giới từng xem thường nhiều dự đoán tương tự trong quá khứ, chỉ để rồi sau đó hối hận khi mọi thứ đã xảy ra. Liệu lần này có lặp lại kịch bản ấy? Chúng ta đang sống trong một thế giới nơi trí tuệ nhân tạo được ca ngợi, dữ liệu lớn chi phối mọi ngành nghề, nhưng vẫn không thể giải mã hết những gì thuộc về tâm thức con người. Giấc mơ của Tatsuki không phải là điều duy nhất khiến người ta bối rối, mà chính là khoảng cách giữa thực tế và điều không thể lý giải. Trong khi truyền thông phương Tây chỉ tập trung vào những con số, các nước châu Á bắt đầu để tâm nhiều hơn tới hiện tượng này. Nhật Bản, quê hương của Tatsuki, từng trải qua những thảm họa đúng như bà mô tả, giờ đây đang dè dặt quan sát mọi tín hiệu. Các kênh YouTube, diễn đàn và cả báo chí đã bắt đầu nhắc đến những lời cảnh báo một cách cẩn trọng hơn, không còn xem đó là chuyện vặt vãnh, bởi sự trùng hợp đã lặp lại quá nhiều lần để chỉ coi là ngẫu nhiên. Liệu giấc mơ của Tatsuki về tháng 7 năm 2025 có trở thành sự thật? Không ai dám chắc, nhưng điều không thể phủ nhận là thế giới đang chú ý, không phải vì bà là nhà tiên tri, mà vì lịch sử những gì bà từng vẽ ra đã quá nhiều lần trở thành sự thật. Và lần này, nếu đó là một lời cảnh báo cuối cùng, thì việc lắng nghe, chiêm nghiệm và chuẩn bị không phải là hoang tưởng, mà là một hành động trách nhiệm với chính tương lai của mình. Chúng ta có thể tiếp tục sống như thể không có gì xảy ra, nhưng nếu lịch sử lặp lại, thì ít nhất chúng ta đã không bị bất ngờ. Đó là điều mà giấc mơ Tatsuki đang thì thầm với nhân loại, lặng lẽ nhưng không thể bỏ qua. 2. Apolaki, siêu núi lửa khổng lồ và những trùng khớp đáng suy ngẫm. Khi cả thế giới đang hướng ánh nhìn về phía những biến động chính trị và công nghệ, thì dưới lòng đại dương, một cơn chuyển mình âm thầm của tự nhiên đang dần thu hút sự chú ý của giới khoa học.
Apolaki, một cái tên nghe tưởng như xa lạ, nhưng đang dần trở thành tâm điểm nghiên cứu toàn cầu bởi kích thước khổng lồ và vị trí địa chấn đặc biệt của nó. Không giống những ngọn núi lửa nổi tiếng như Yellowstone hay Krakatoa, Apolaki không bùng nổ trên mặt đất. Nó nằm sâu dưới đáy biển Philippines, bị lấp nước biển và thời gian che giấu suốt hàng triệu năm. Nhưng điều khiến Apolaki trở thành vấn đề nghiêm túc không chỉ nằm ở quy mô lớn gấp 6 lần Yellowstone, mà là mối liên hệ đáng suy ngẫm giữa nó và những tín hiệu cảnh báo được mô tả trong giấc mơ của họa sĩ Tatsuki cách đây nhiều năm. Trong một bức tranh nổi tiếng, Tatsuki mô tả hình ảnh một khe nứt lớn giữa lòng biển, sóng rút cạn, để lộ ra đáy biển đứt toác và những cột khói mờ mịt bốc lên từ vùng tối. Tại thời điểm đó, nhiều người xem đó là sản phẩm của trí tưởng tượng, nhưng khi bản đồ vị trí thực của Apolaki được công bố, giới nghiên cứu bắt đầu nhận thấy sự tương đồng kỳ lạ giữa hai hình ảnh, và từ đó, câu chuyện không còn dừng lại ở giả thuyết. Apolaki không chỉ là một cấu trúc núi lửa bình thường, đây là một caldera, tức miệng núi lửa đã sụp đổ, có đường kính lên đến 150 km, trải dài như một vết sẹo khổng lồ giữa đáy biển. Theo nhiều nhà địa chất, Apolaki được hình thành từ những vụ phun trào siêu lớn trong quá khứ, có khả năng đã làm biến đổi cấu trúc địa tầng của cả một vùng đại dương. Mặc dù hiện nay nó đang ngủ yên, nhưng sự yên tĩnh ấy không có nghĩa là an toàn. Các dữ liệu đo đạc gần đây cho thấy khu vực quanh Apolaki đang có dấu hiệu địa chấn lặp lại với cường độ thấp, tương tự như những gì từng ghi nhận trước các vụ phun trào lớn trong lịch sử như tại Tambora hay Toba. Vấn đề ở đây là liệu sự dịch chuyển của các bảng kiến tạo tại vành đai lửa Thái Bình Dương đang tạo ra áp lực đủ lớn để đánh thức người khổng lồ dưới đáy biển. Vị trí của Apolaki càng khiến vấn đề trở nên nghiêm trọng. Nó nằm gần vùng biển phía đông Philippines, nơi có mật độ đứt gãy địa tầng dày đặc, giáp ranh với các bảng kiến tạo di chuyển đối lập. Đây chính là điểm giao tranh giữa mảng Thái Bình Dương và mảng Philippines, nơi được coi là một trong những vùng nhạy cảm nhất thế giới về địa chấn. Mỗi sự va chạm tại đây đều có thể gây ra động đất mạnh, và nếu tâm chấn nằm gần hoặc ngay tại khu vực Apolaki, nguy cơ một chuỗi phản ứng dây chuyền là điều không thể loại trừ. Nói cách khác, Apolaki không chỉ là một núi lửa khổng lồ bị lãng quên, mà là một mối nguy tiềm ẩn, nơi sự im lặng kéo dài quá mức có thể chính là dấu hiệu cảnh báo cuối cùng. Giới nghiên cứu đã từng nhiều lần sai lầm khi đánh giá thấp những khoảng lặng của tự nhiên. Trước khi thảm họa núi lửa Nevado del Ruiz xảy ra tại Colombia năm 1985, các tín hiệu cảnh báo cũng mờ nhạt và bị bỏ qua. Kết quả là hơn 23.000 người đã thiệt mạng trong một đêm. Bài học đó vẫn còn nguyên giá trị, nhất là trong bối cảnh hiện nay khi Apolaki đang được đọc lại bằng ánh mắt cảnh giác hơn, nhờ vào sự trùng khớp kỳ lạ với những dự cảm từ giấc mơ Tatsuki. Dù không thể lấy một bức vẽ làm bằng chứng khoa học, nhưng sự trùng hợp giữa hình ảnh, thời điểm và dữ liệu địa chấn đang khiến không ít chuyên gia cảm thấy bất an. Sự rút cạn của nước biển, mặt đáy lộ ra khe nứt, hiện tượng sóng lớn và mây đen cuồn cuộn. Tất cả đều đang dần hiện hữu trong các kịch bản giả lập của cơ quan địa chất quốc tế về trường hợp Apolaki hoạt động trở lại. Việc công nhận mối nguy từ Apolaki không có nghĩa là phải hoảng loạn. Trái lại, điều quan trọng hơn là cần chủ động nâng cao cảnh báo, xây dựng chiến lược ứng phó và phổ cập kiến thức cộng đồng. Thực tế cho thấy, các quốc gia ven Thái Bình Dương như Nhật Bản, Indonesia, Philippines hay thậm chí là vùng bờ Tây nước Mỹ đều đã có lịch sử hứng chịu các đợt sóng thần, động đất và núi lửa có sức công phá lớn. Apolaki, nếu xảy ra sự cố, hoàn toàn có thể gây ra siêu sóng thần lan đến tận bờ biển phía Tây Hoa Kỳ, phá hủy chuỗi cung ứng hàng hải xuyên Thái Bình Dương và đẩy hàng triệu người vào trạng thái sơ tán khẩn cấp. Điều này chưa xảy ra, nhưng khả năng đó là có thật và được mô tả rõ trong các mô hình dự báo nguy cơ từ USGS và GMA. Chúng ta đang sống trong thời kỳ mà thiên tai không còn diễn ra riêng lẻ, mà thường kết hợp thành chuỗi hiệu ứng. Động đất gây sóng thần phá hủy nhà máy điện, mất điện gây ra hiệu ứng dây chuyền về logistics, y tế, năng lượng. Một siêu núi lửa như Apolaki không chỉ đặt ra bài toán về địa chất, mà còn là thách thức cho toàn bộ hệ thống an ninh, chính trị và quản lý rủi ro khu vực. Trong hoàn cảnh đó, những lời cảnh báo đến từ khoa học và cả từ những nguồn phi truyền thống như giấc mơ Tatsuki đều đáng được xem xét, không phải để tin mù quáng, mà để hiểu rõ hơn về những gì đang chuyển động ngay dưới chân mình. Trái đất không ngừng thay đổi, vấn đề là ta chọn chủ động hay bị động khi cơn chuyển động ấy bắt đầu tăng tốc. 3. Giấc mơ về sự tỉnh thức. Khi thảm họa không chỉ đến từ thiên nhiên, không chỉ là những hình ảnh rùng rợn về sóng thần nuốt chửng thành phố hay rồng bay từ biển sâu, giấc mơ cuối cùng của Tatsuki lại khiến nhiều người im lặng vì sự thật mà nó gợi mở. Không còn cảnh hoảng loạn, không còn thiên tai ầm ầm kéo đến, không còn nước biển dâng ngập bờ hay đất liền đứt gãy, thay vào đó là một thế giới đổ vỡ bởi chính bàn tay con người. Trong giấc mơ đó, bà nhìn thấy một xã hội sau thảm họa tự nhiên, nhưng điều kinh hoàng không đến từ thiên nhiên nữa, mà đến từ lòng người. Con người, sau khi thoát khỏi thiên tai, lại quay sang tranh giành từng giọt nước, từng miếng lương thực, từng nguồn sống cạn kiệt. Sự sống còn không còn phụ thuộc vào công nghệ hay chính phủ, mà phụ thuộc vào sự lựa chọn giữa lòng trắc ẩn và sự tàn nhẫn. Những người sống sót không hẳn là người khỏe nhất, mà là người biết chia sẻ, biết giữ nhân tính trong thời điểm mà mọi giá trị đạo đức bị đặt lên bàn cân cùng sinh tồn. Và trong vùng đất tăm tối đó, Tatsuki nói, chỉ những người vẫn giữ được lòng nhân ái mới nhìn thấy ánh sáng. Điều đặc biệt là, bà không kêu gọi ai tin vào giấc mơ của mình. Bà không tự nhận là người tiên tri,
càng không lợi dụng sự sợ hãi để lan truyền hoang mang. Nhưng thông điệp mà bà để lại qua từng bức tranh, từng lời kể lại đều mang cùng một hàm ý. Những gì con người sợ nhất có khi không đến từ bên ngoài, mà từ chính bên trong. Rất có thể, ngày tận thế không phải là một cơn địa chấn san bằng mọi thứ, mà là ngày chúng ta không còn tin tưởng, không còn thương yêu, không còn bảo vệ nhau. Và nếu vậy, thì chúng ta đã tự dẫn xã hội đi vào khủng hoảng mà chẳng cần đến một cơn sóng thần nào cả. Thế giới không chỉ có một loại thảm họa, có thảm họa từ thiên nhiên, từ biến đổi khí hậu, từ dịch bệnh, nhưng cũng có thảm họa vô hình, đến từ sự thờ ơ, từ ích kỷ, từ lối sống chỉ nghĩ cho bản thân. Cơn khát vật chất và quyền lực, nếu không được kiểm soát, có thể phá hủy nền tảng đạo đức nhanh hơn bất kỳ cơn động đất nào. Tatsuki không phải nhà triết học, nhưng bà đã nhìn thấy sự thật ấy qua những hình ảnh xuất hiện trong tiềm thức mình. Có thể nhiều người cho rằng đó chỉ là mộng mị, chỉ là sản phẩm tưởng tượng. Nhưng nếu mộng mị lại chính xác đến từng chi tiết với những gì đã xảy ra trong quá khứ, thì liệu chúng ta có thể tiếp tục phớt lờ? Có thể bạn không tin giấc mơ, nhưng bạn có thể cảm nhận được sự cảnh tỉnh. Giống như một chiếc gương phản chiếu những góc tối nhất trong xã hội hiện đại, nơi con người ngày càng xa nhau vì công nghệ, vì tiền bạc, vì chủ nghĩa cá nhân. Và nếu một thảm họa thực sự xảy ra, liệu có còn đủ thời gian để quay đầu, để hàn gắn, để cùng nhau sống sót như một cộng đồng? Chính điều đó mới là trung tâm của giấc mơ Tatsuki, không phải sợ hãi trước viễn cảnh tận thế, mà là sự cảnh báo nhẹ nhàng nhưng sắc lạnh rằng nếu không thay đổi, thì chính chúng ta sẽ là kẻ kết thúc mọi thứ. Trong cơn hoang mang của thế giới hiện đại, nơi con người lao vào các cuộc chạy đua công nghệ, chạy đua tài sản, chạy đua vị trí xã hội, chúng ta dường như đã quên mất một cuộc chạy đua quan trọng nhất, đó là cuộc chạy đua để giữ lại phần người trong chính mình. Và Tatsuki, bằng một giấc mơ kỳ lạ, đã đặt ra câu hỏi thẳng thắn: nếu không có thiên tai, liệu chúng ta có đang tự hủy hoại nhau? Nếu không có ngày tận thế, liệu chúng ta có cần một lý do để sống tử tế hơn? Câu trả lời không đến từ một lời tiên tri, nó đến từ chính lựa chọn của mỗi người. Và vì thế, giấc mơ của Tatsuki không còn là viễn cảnh để sợ hãi. Nó trở thành một lời nhắc: hãy sống sao để không cần một thảm họa nào mới biết trân quý nhau. Hãy sống sao để nếu ngày mai là tận thế, hôm nay vẫn là ngày bạn sống trọn vẹn nhất, tử tế nhất. Và nếu tất cả những gì Tatsuki vẽ ra đều không xảy ra, thì càng tốt. Nhưng nếu điều đó giúp chúng ta thay đổi, thì đó không phải là một giấc mơ đáng sợ, mà là giấc mơ đáng giá nhất. Giống như một cảnh báo cuối cùng trước khi nhân loại bước qua một ngưỡng cửa mới, nơi sự thật không nằm ở dự đoán, mà nằm trong hành động hôm nay của mỗi người. Đừng đợi sóng thần mới đoàn kết, đừng chờ động đất mới yêu thương. Đừng để một giấc mơ trở thành hiện thực chỉ vì chúng ta không đủ dũng cảm để thay đổi kịp thời. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị và muốn cập nhật thêm các phân tích mới, đừng quên nhấn thích, để lại bình luận chia sẻ góc nhìn của bạn và ấn theo dõi kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo. Cảm ơn bạn đã theo dõi.